tiền cho nó cũng chịu giá. Đấy, chú xem tìm cách giải quyết cho tôi như thế nào là giải quyết cho tôi. Nó trước đây nó ở đây nó không chịu ở, nó có sao đâu, bây giờ nó ra đây ở cây chặt hết rồi. Đây chú công an xem gì kìa, mấy cây đấy nó nó khoanh chết bỏ hết hết rồi đấy. Vâng, em làm gì đấy? Em phát đường thôi ạ, rộng quá chị ạ. Dạ, hôm nay chị mới mua qua đây rồi. Anh chị phải phát hết chưa? Chứ còn nhiều đấy em ạ. Nó to thật đấy anh nhỉ? Ừ.
trường cũng đã ký đơn rồi, đã dứt khoát với nhau rồi, mà trong tim mình cứ thấy đau. Giờ mà mẹ về đến đây ấy, mình cũng nói sự thật cho mẹ biết luôn. Mà mẹ đi về trong đấy lâu thế cũng chưa thấy về nữa. Em đừng hiểu lầm anh như thế. Hiểu lầm cái gì? Đây là bạn của anh mà, bạn anh mới quen thôi. Bạn với nhau sao lại nắm tay nhau? Bạn của anh chẳng nhẽ anh không được phép nói chuyện uống nước với nhau à? Nhưng mà bạn với nhau sao lại nắm tay nhau này? Suy nghĩ của anh như thế. Đây là em gái của anh cho em ạ. Anh bảo đây là anh gái của anh á? Thế sao còn nắm tay nhau làm gì? Em gái của anh mà anh không được phép nắm tay à? Chị ơi, bọn em không có gì đâu, anh là em gái của anh thường Thì anh chuẩn bị đi làm rồi nên là anh vì cái chuyện của mình nên là anh buồn nên là anh biết gọi anh gọi em gái gia đình nói chuyện với nhau thôi. em không tin. Em nghĩ của anh thế nào nhưng mà em có nghĩ xấu là anh như thế. Anh chẳng làm gì sai cả. Anh chỉ đang chuẩn bị công tác nên là anh chỉ gọi Hà về đây nói chuyện với anh thôi chứ còn anh chẳng có cái gì đâu mà. Từ giờ sẽ không có ai đến làm phiền gia đình mình nữa, nhất là chị gái anh Trương. Cái con ong này, may mà mình còn chạy nhanh, nếu mà nó đuổi theo hàng đàn không biết phải làm nào nữa.
Cháu ơi, này, cháu tên Đón không? Vâng ạ. Nhưng mà con gái của chú bảo đến đây cây của chú chặt hết, hỏng hết cây keo của chú rồi. Ôi chú ơi, chú đừng có nghe con gái của chú nói thế. Cháu thấy đằng sau nhà ấy có mấy cây khô nên là cháu chặt về làm củi thôi. Thế con gái của chú bảo cháu chặt hết cây của chú rồi, bây giờ nó chặt chủi hết rồi, thế sao chặt thế? Thế cháu đưa chú đi xem, cháu chặt đúng 2 cây khô thôi mà. Đây chú Xem nào, dẫn đi xem. này, chặt cây của chú ấy. Đây ở chỗ này này. Đây, chỗ này cây khô ấy rồi, cháu chỉ chặt đúng 2 cây thôi. Món quang gì ấy, trước chắc là do gió thôi. Làm gì cây trước chú trồng từ trước đến nay có chết đâu. Đây cây nào cây đấy nó đẹp, mà cháu làm nhà về đây mới bị chết dần đây này. Làm gì Vâng. chú ơi? Cháu làm nhà ở dưới này có ảnh hưởng đến cây của chú đâu. Chú nhìn xem, nhà cháu làm ra dưới này, cây của chú chỗ kia vẫn phát triển đây. Chẳng qua chỗ này chắc là do con gì ăn nó mới chết đấy chứ. Làm gì cháu chặt. Đấy, Này cháu chặt chắc đúng 2 là cây chặt khô cái kìa. đủ, không nó sao chết được. Đây cháu vẫn để đấy ấy. Đây cây đấy với cây này. Cháu vẫn để đây. Rồi thế thì đưa chú đi vào xem ạ. Xem nào không ấy, phải, chú phải tìm công an về làm việc đấy. Chú nói thế nào chứ, bảo công an làm gì. Đây, chú xem, đây cháu chặt cây này với cây kia, cháu ăn chưa kéo xuống đấy. Này thì càng chết càng sụi dần rồi. Ông thì chú lên trên xem thử xem. Cháu bảo cháu chặt 2 cây ở con gái của chú nói thế nào chứ. Đấy, chú đi xem thử xem. Cháu đã nói rồi. Đây này. Đấy, Ôi chặt thế này còn bảo không chặt à đấy ạ. Toàn những gốc chết hết đây nè. Kìa, cái này có phải đâu. Đây kìa chú cây xem. chặt đổ hết kìa. Gió làm đổ ấy chứ, cái kìa nó từ trên, gió từ trên xuống dưới nên là nó bẻ gãy thôi. Chặt chết hết rồi, trước nó có thế đâu. Chú xem nhà cháu xem có cây keo nào không. Này không được đâu. Chú nói này cháu không nghe được Cây đâu rồi. đấy. Này, cháu phải đền tiền cho chú ấy, không được đâu làm thế này. Hỏng hết cây rồi. Cháu không nghe đâu, cháu có được lấy cây nào đâu. Cây này một phần nào Trước thôi là chứ. nó có Chú chết trồng nó thế này chết nó chứ. cứ chặt đấy, có cả gốc kìa. Chặt Cái hết gốc rồi. kia trước chắc con kiến hay con gì ăn gốc nó mới chết chứ. Chứ cháu ở đây chú cứ bảo là cháu chặt hết cây của chú. Này cháu nhá, chắc chắn là cháu chặt nó mới cái dọn này phải không? Bằng này là chú không nghe đó. Phải đền tiền cho chú hoặc làm nào ấy. Chặt Làm hết gì? hơn 20 cây rồi bây giờ ấy. Làm gì cháu được chặt. Đây này, cháu chặt có 2 cây kia thôi. Thế bây giờ những cái cây đấy ai chặt? Làm sao cháu biết được. Đấy, bây giờ nhà cháu ở đây thì cháu không chặt thì ai chặt? Cháu không được chặt. Bây giờ phải trả tiền cho chú thì trả, không trả thì chú không nghe đâu. Chú đừng có mà nói Đấy, thế gần nhá. đây đến này mình trước đây không ở đây làm gì ai chặt, bây giờ chặt hỏng hết rồi. Chú phải lâu lâu mới về xem cây. Đấy, cháu chặt có 2 cây đấy. Vừa Nếu phát mà xong cái gì mà lâu lâu phát xong vừa còn chưa mọc cỏ mấy này cái gì. cỏ mọc Đấy, cao chặt này hết bảo rồi. là chắc còn được 1 năm không về xem rồi mà. Hôm trước ấy con gái của chú về đây ấy, thấy bọn cháu đang chặt đấy, cháu chặt đúng 2 cây đấy thôi. Chú Cháu không chả biết, chặt chỗ nào cứ cả. bảo chặt 20 cây bây giờ đến cây trả Không tiền có cho đâu. chú rồi. Không trả thì không được. Nghe đâu. Chú đừng có mà vu khống cháu nhá. Cháu chỉ chặt Được. có 2 cây Trả mà. tiền thôi, bây giờ chú không nghe phải trả tiền cho chú ấy, 20 cây trả tiền cho chú ấy. Cháu không giả đâu. Không trả thì tìm công ăn làm việc thôi. Cháu Nếu chặt mà đúng 2 cây kia thôi. nhất trí trả tiền thì thôi, còn không ai trả tìm công ăn làm việc thôi. Đấy hôm trước cháu cũng đã nói với con gái của chú rồi, bảo là 2 cây đấy cháu trả cho 500. Nhưng mà chị đấy nhất quyết không nghe. Thế bây giờ 20 cây đấy trả bao nhiêu tiền cho chú? Không có đâu, cháu không được chặt, cháu không nhận đâu. Không nhận thì mà này cháu dẫn nhà đi ô, không cho ở đây ô. Chú vừa nói cái gì đấy? Đất này là đất của cháu mà. Đất của chú từ chỗ này lên thôi chứ. Làm sao mà chú có quyền bảo cháu, cấm cháu không cho làm nhà ở đây? Thì cháu ở đây, mày đây thì mày chặt hỏng hết rồi. Thì cho mày ở đây mày phá dần à? Có phải đâu, đây cây của chú vẫn ở đây, đây, đây. Trước đây không ở đây thì nó có hỏng thế đâu, bây giờ chặt hỏng hết rồi, không giả cho chú thì cho cháu ở đây thì chặt dần à, hỏng hết rồi. Chú đừng có mà vô lý nhá, cháu còn chưa chiếm được chỗ của chú đấy. Đây, đất của chú qua đây này. Cháu còn Đấy, chưa nhưng làm mà vào ấy. chặt hỏng hết cây rồi thì phải trả tiền. Con Không chả trả biết cái thì- món cây này nó làm sao nó như thế chứ. Chết Đấy, hết nó không không- phải tại cháu đâu. Cái nhà trước không ở đây nó có chết đâu, bây giờ cái chết dần đấy. Chú mà nói thế còn lớp cháu mới trả. Cháu chỉ trả đúng 2 cây thôi. Còn Xếp làm cây gì á. có 20 cây. Bây giờ những cây như thế này
Đây này, cây này nó còn tươi này. Nếu mà không khoanh nó sao chết được. Chắc còn mày đây chắc cứ khoanh chết dần để chặt làm củi thôi mà. Làm gì? À, Chú gần xem đây có là chỗ cứ nào chặt khoanh này không? thôi. Này, Đấy, cây đấy đây. đã chặt xuống còn chưa Đây, cứ lấy chặt về. này. Cứ chặt dần thôi, cái kia cú chắc là chặt lâu rồi nhưng mà đấy cứ chặt dần chết dần hết này này. Không Khoanh phải bỏ đâu, sao? chú đừng có mà vu khống cháu thế nhá. Này thì bây giờ làm nào? Cái mấy cây đấy em sao cháu biết được. Nếu mà chú bảo giả 2 cây này ấy, thì cháu còn giả được, còn nghe được. Này không được, ở đây gần đây cứ làm chết dần này không được. Không phải đâu, chú nói nào ấy. Đây, cái món kia cũng ở gần đây có thấy chết đâu. Chỗ này chắc là chú không về phát nên là chết hết đấy chứ. Đấy, mà chú không phát được quang hết đấy. Đấy, chú đi xem mấy cây trên này này, khô hết rồi này. Xem có phải là cháu khoanh bỏ gì không? Thế nếu mà không giả thì tôi gọi công an về làm việc thôi. Chú cứ gọi đi, cháu chả sợ, cháu có làm gì đâu, cháu chặt đúng 2 cây thôi. Nó có phải trường công an không? Thế có rảnh không lên hộ tôi giải quyết tí cái vườn của chú này có một ít cây nhưng mà đón ở đây nó chặt hỏng hết rồi. Thế thì vào anh luôn nhá. Chỗ nọ chúng được vào đây, chỗ nhà cái đón đấy, cái chỗ cây trồng keo ở đằng sau nhà nó ấy. Chú cứ gọi vào đi, cháu chả sợ đâu. Về phải giải quyết gọi làm công an rồi. cho nó ổn định, không cứ ở đây chặt dần này hỏng hết cây rồi. Đấy nhá, chú lên hộ anh nhanh nhá. Thế chú vào luôn nhá, anh ở đây chờ nhá. Vào luôn đó, anh hộ anh làm luôn. Mỗi 2 cây cũng gọi công an nữa. Bây giờ hỏng hết rồi, không gọi công an này làm cái gì được. Cháu bảo có 2 cây thì cháu trả 500.000. Không gọi công an về đây khác biết. 2 làm. cây này ấy, sau này thành gỗ còn không được 500.000 đấy, cháu nói thật đấy. Hỏng hết xung quanh này, mai còn chết nhiều nữa. Mấy chỗ kia sao cháu biết được. Nè, chắc sợ cái cây đổ vào nhà cháu mới chặt thanh vỏ để cho nó chết thế này thôi. Này, chú đừng có nói thế đấy, nhá. cứ gần gần là chết đó. Đấy, sức vỏ hết rồi. Tí mà chú gọi công an vào đó. Cháu gọi người đi xác minh xem nào. Xem Chú đừng đấy, có mà cái vu này khống. gần đây Suốt cái ngày chết nói cháu luôn là rồi. cháu đi chặt cây, chặt cây, chặt cây. Giờ là không giải quyết được là không ổn đâu, đây này, chết dần rồi. Cái này gió làm ấy chứ, và cháu chặt. Không biết là giữa thành gốc hết rồi sao ấy. Chú cứ đi kiểm tra xem. Biết công an về giải quyết nó hết. Đấy, chú xem. Xem nhà cháu xem có sử dụng cái keo nào của chú không? Này không dùng nhưng mà chắc là sử dụng làm cái chuồng gà, chuồng lợn gì ấy, làm đâu sao chú biết được, kiểm tra được hết. Đây, chú cứ đi xem chuồng lợn chuồng gà đấy ấy, có cây nào đâu. Mỗi chỗ một cây thì sao đi đâu tìm được. Đấy, bây giờ chú tính 20 cây, mỗi cây 200 thì cháu giả được thì không phải gọi công an nữa. Không giả được thì phải gọi công an lên làm việc thôi, chứ làm này không được. Cứ bỏ này thiệt cây của chú nhiều lắm. Cháu bảo là cháu không được chặt thì cháu không nhận đâu. Chú cứ gọi công an vào đây. Làm này không được, ô chặt hỏng hết cây chú, sau này còn chặt nữa thì còn cái gì cây nữa. Con gái của chú cứ nói thế nào chứ, có mỗi 2 cây mà nhân lên bảo 20 cây nữa. Thế bây giờ thực tế nhìn thấy nó trống hết cả khu này rồi, chặt dần rồi, bây giờ cái cây khác chặt trước thì làm sao biết được. Thế chú đi xem làm gì có gốc cây nào đâu. Đấy, nãy đi xem ấy, vẫn có nhiều gốc ấy, mà không biết chặt làm cái gì thôi. Mấy cây chỗ đấy á, gió làm đổ đấy chứ, cứ bảo cháu chặt. Gió làm đổ không thấy cây đâu, thế chả lấy đi dùng rồi. Mục hết rồi sao cháu biết được. Lâu lâu mới về đây xem, có phải lúc nào cũng về đây đâu. Nè, về liên tục ấy, nhưng mà trước không thấy hỏng này đâu. Đấy rồi, cái cây này to này bảo không chặt. Thế chặt ở đâu vậy cái này? Nãy đi xem thì trên gốc bé thôi. Thế cái này chặt ở đâu vậy? Đấy, ngay chỗ này ấy, cây đấy khô rồi nên cháu chặt xuống đi chứ. Cái này gốc bé bé mà, cái này cây to mà chặt ở đâu về? Thế bảo chặt mỗi một cây thôi, 2 cây thôi. Chặt đúng 2 Thế bây cây. giờ lấy đâu về bằng này? Cây này với lại cây lúc nãy trên kia nữa. Đây này, cây to này gió làm sao đổ được. Cứ mấy chỗ một 2 cây, chỗ một 2 cây này nó chặt chết rồi. Đây đây đây, chú xem này, đấy mấy cây này ấy, ở gần nhà ấy, nhưng mà nó tự chết hết rồi đây, khô hết cành cây rồi. Giờ không nói Có nhiều, mấy cây này ấy, cháu chặt xuống rồi, đây là cái gốc kia kìa. giả được 2 triệu cho chú là không phải làm việc gì nữa, nhưng mà cứ cái thế này không được, phải gọi công an về làm việc thôi. Nghe đâu, cứ này cây chặt hỏng hết rồi.
Chặt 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 đâu đấy có mỗi cây này, nếu mà chú lấy thì khiêng về đi. Mày nói cái gì ấy? Cái cây này mày bảo mày chặt chứ mà sao mày chặt về đây sao bảo tao khiêng về à? Không được đâu, tôi nhất trí mày phải trả tiền cho tôi nghe đâu. Thì cây này cây khô cơ mà. Cháu thấy khô ở gần nhà cháu nên cháu chặt về làm củi. Nếu mà chú không cho thì khiêng về đi. Khô cũng được, chặt cây của chú cơ mà, cái phải cây của cháu đâu mà cái chặt linh tinh thế này, có hỏi chú chưa? Thế mấy cây trên kia, đây mục hết rồi. Mục Khô kệ như của thế chú này. chứ. Này của chú thì chú để đây, mục thì chú lấy về làm củi chứ. Đây mục Chặt rồi linh bây tinh giờ. có hỏi con nào đâu mà không trả tiền này. Mục rồi bây giờ chú cứ bảo là cháu chặt. Phải cháu chặt đâu. Giờ cứ phải trả tiền cho chú bằng đấy, không biết không cần biết đâu, giờ cứ chết dần này là mai chết hết đấy. Cháu không giả đâu. Có mấy 2 cây mà bảo lấy 2 triệu. Thế này sao cháu giả được? Bây giờ làm nào? Còn lâu mới trả anh nhá. Chú cứ đợi 2 triệu. Cháu chặt chưa, anh chặt nhá, mà không trả tiền. Nhưng mà chú có thấy cháu chặt đâu con đấy. Sao cây nó tự xuống đây à? Nó phát tự đổ à? Cháu bảo cháu chặt 2 cây rồi cháu lấy xuống đây ở con đấy của chú bảo khiêng về. Cháu để đây nó chặt đâu. Cây đi đây ta. Đấy, nhá. Việc ấy thế nào anh? Đấy, Gọi em là thì chú ạ, nhà này nó ra đây ở nó chặt hết cây của tôi rồi. Giờ nó bảo nó trả tiền cho nó cũng chịu trả. Đấy, chú xem tìm cách giải quyết cho tôi như thế nào là giải quyết cho tôi. Nó trước đây nó ở đây nó không chịu ở, nó có sao đâu, bây giờ nó ra đây ở cây chặt hết rồi. Chú ạ, chú đừng có tin chú này trình bày. Cháu chặt có đúng 2 cây thôi. Chú đấy cứ bảo là cháu chặt hết cây cái khu này ấy. Còn bảo là cháu chặt về làm nhà nữa. Nhưng mà chú xem có cây nào là cây keo đâu. thế sao cháu lại ở đây, sao lại đi chặt cây của nhà người ta là cái gì? Cháu thấy 2 cây này khô rồi nên là cháu chặt về làm củi thôi ạ. Khô cũng là cây của người ta chứ, vườn đất của người ta, cây nhà ta thì mình không nên chặt đâu. Đấy cháu cũng biết thế nên là cháu cũng thỏa thuận bảo là giá 2 cây này thì giá 500 rồi. Nhưng mà chú kia không đồng ý, cứ nhất quyết bảo là phải 20 cây. 20 cây. Đấy, cây to này nếu mà bảo gió nó đổ sao đổ được. Nó to có tự chết được là tại mình chặt mới chết lạ. Thật sao mà đúng thế, đây chú công an xem gì kìa. Mấy cây đấy Nó nó khoanh chết bỏ hết hết rồi. rồi đấy. Cháu không được khoanh Ôi. bỏ đâu nhá. Vì đi vào bàn ngồi nói chuyện, nói tình cảm với nhau thôi. Sau là có gì tôi đi xác minh xem hộ hai bên nhá. Cái chú này nói chuyện cháu không nghe được đâu đấy. Cứ vu khống cháu bảo 20 cây. Anh ấy vào đây ngồi. Cái này nó chặt cây này mà kiểu gì nhưng Em đã bảo, Nói thế em đã bảo làm là gì cháu được thôi chặt. rồi, vào đây tí để em đi xác minh xem đã. Không có chưa chịu kết lắm luận được đâu. cây ở đây lớn rồi mà cứ làm này. Lúc nãy em đứng ở ngoài xem ấy thì cây nó cũng bị chết nhiều, chết khô nhiều, nên là anh em chưa được đi xem, tí nữa em lên xem tận gốc thì như thế nào thì em có hướng giải quyết cho anh để cháu, không như bây giờ anh cứ chụp cho cháu như thế thì chắc cũng không đúng hết hoàn toàn đâu. Đấy từ trước trồng nó cũng chả thấy làm sao, trồng khai thác được mấy vụ rồi cũng thấy chết đâu, mà mấy con này về đây ở bắt đầu là cây nó cứ lâu lâu chết một cây, không biết là do nó chết là như nào, khoanh bỏ chết như nào, thì chết dần này tôi cũng bất xúc lắm. Nhưng mà tôi cũng, mấy hôm nay tôi cũng không lên đây mấy, mà hôm kia con gái của tôi lên đây ấy, thì bảo nhà cháu này chặt hỏng hết cây rồi, này hôm nay tôi mới lên đây xem thế mà cũng chặt như thế này. Thì cái này cũng cây keo, cây này cũng không phải là nó khoanh nó chết đâu, một phần nó cũng có sâu tiệm nó cũng chết, cũng không hoàn toàn 100% đâu. Thì tí bây giờ cũng tí anh em mình lên tại thực địa mình xem mình biết được. Đấy chú này cứ bảo là cháu đi khoanh vỏ. Cháu làm sao đi khoanh vỏ cây của ai làm gì. Ý cứ lên xem mới biết được, chứ còn hôm nay tôi cũng không phải là đánh giá ai đâu, nhưng mà phải đi xem. Lúc nãy đã xem về rồi. Xem thì bây giờ Không thống nhất được, không thống nhất được, cán bộ có cán bộ đâu, bảo có nghe đâu. Nếu mà nhất trí như thế chẳng giả xong rồi.
Nhưng mà cháu không được chặt, cháu giả làm gì? Thì bây giờ không chặt thì nó tự chết thế nào được. Đây, tí Không phải- chú cứ lên không phải trên cãi- xem đi. không phải cãi nhau đâu, tí nữa tôi lên xem. Nhau. Thế cháu đó đấy, chú hỏi thật là cháu có được chặt cây của nhà bác này không? Cháu cũng nói thật với chú là cháu được chặt 2 cây khô. Hôm đấy cháu với mẹ cháu lên chặt. Xong là cái chị nhà cái con của chú này này về đây nhìn thấy. Chỉ thế thôi mà cứ bảo là 20 cây. 20 cây. Thế uống nước đi, uống nước là mình cùng nhau lên xem nhé. Vâng. Đi xem. Đây này, cái cây này này. Này, đổ hết cái kia. Chặt đến tì hết Anh rồi. ơi, anh xem lại đi, cái cây này là nó bị đổ với lại chắc từ vụ năm ngoái sao đây chứ, khối hết rồi. Không phải cây bây giờ đâu. Cũng chặt thì sao đây này. Cây này thì không tính được, cái này lâu lắm rồi, cái vụ trước rồi. Đâu cây mới đâu. Đây, đây chặt này. Cái con gốc luôn. Mới này. Đấy, có mỗi gốc này. Với lại gốc bên này, đấy cái cây này đã còn chưa lấy xuống ấy, vẫn còn để nguyên ở đây. Đấy chú ạ, con gốc này này. À đấy, đấy Gốc cây này này cũng thôi. tự chết thôi anh ạ. Đây, cái cây này với lại trên kia. Đây cũng mấy cây tự chết này. Không biết đâu, cây này thế chết thì sao chặt đi làm gì, có hỏi tôi đâu mà chặt. Cái này Này phải cứ như thế này dần dần là phá hỏng hết của tôi đó. với lại anh bảo 20 cây thì lấy đâu về, gốc ở đây có thấy khó đâu. Có cả cây đấy, cây cũ cây mới thì bây giờ nó cây chặt trước thì nó chết trước nhưng có biết đâu. Không phải đâu chú ạ. Cái món cây này, chú xem này. Gió làm đổ ấy. Từ trên kia gió dần đổ xuống đây là bể gãy hết thôi. Chứ cháu có được chặt đâu. Tôi không nghe đâu. Cháu Mà cái này cháu Trước- chặt cây khô này là cũng không hỏi thì cũng không đúng. Vâng. Nhưng mà bây giờ bảo anh lại bảo 20 cây thì em cũng không nhìn thấy gốc ở đâu. này tôi không nghe đâu. Đây bao nhiêu cây là biết nó chặt nó vùi từ đâu, từ lúc nào về cây có cũng thối ở đây này, vẫn có cây khô thối hết rồi, tôi không nghe. Về cái giải quyết tôi không nghe. Em nói anh là em là người về xem, là người đứng ở giữa. Bây giờ em không thấy có gốc ở đâu thì anh cứ bảo là 20 cây thì tí em cũng không thể giải quyết được, không bênh vực anh như thế được. Bây giờ là tính như thế nào thì xuống nhà nói chuyện đàng hoàng ấy, chứ cứ để như thế, Đúng cứ rồi. cái như thế tôi Có không như nghe. thế thôi thì mình xuống dưới nhà Cứ nói để chuyện như thế tình tôi cảm không thôi. nghe đâu. Giờ tính nào tính rồi tôi cũng không biết nào, tôi cứ lấy 2 triệu rồi. Này chú ơi, 2 triệu đâu ra? Có 2 cây mà bảo 2 triệu. Chú đừng Những có cây thấy cháu nào một mình ở đây mà bắt nạt nhá. lấy mua 2 triệu. Thôi, có gì cứ đi xuống nhà nói chuyện. Bây giờ không phải cãi nhau đâu. Chặt phá cái này mà cũng không bảo giả bằng đấy, không giả. Tôi không nghe đâu. Về đâu. Làm việc cái này Anh từ từ nói chuyện đấy chứ. thôi, bảo không giả bằng đấy tôi không nghe nữa, về thôi. Cháu chỉ chặt 2 cây nên là cháu giả 500.000 Giả chặt là được à? 500 nữa đấy. Bao nhiêu cứ chặt dần nó chặt hỏng hết à. Này, anh ơi, từ từ đã vào đây giải quyết đã. Đang nói chuyện mà anh lại bỏ về như thế này là em không biết đường nào giải quyết cho anh đâu. Vào đây đã. Ê, vẫn lấy thôi nhưng mà bà này tôi nhất trí mà nó không chịu nghe, tôi biết làm nào đâu. Cháu thì cũng sai là cháu không đi hỏi nhà chú thì cháu đã chặt 2 cây khô rồi nên là cháu cũng đã cháu đã bảo là giả 500.000 rồi nhưng mà chú lại bảo là 2 triệu. Thôi thì cháu nó nói như thế, nó cũng nhận rồi, có 2 cây thôi thì em bảo trả 500.000 cho anh thì cũng hợp lý rồi. Thì giải quyết tình cảm như thế là hợp lý rồi, cũng không phải làm gì to tát đâu. Nên là anh xem xét thế nào bỏ qua cho cháu đi. Đấy bây giờ bà chặt 2 cây nhưng mà nó
chọc đến trên kia đó, nhưng mà từ trước đến giờ biết nó chặt bao nhiêu cây. Thế mà giá bằng đấy không chịu giá. Tôi không chịu thôi. Tao nói nhà cháu không làm bằng cây keo cả. Cháu chỉ chặt đúng 2 cây đấy thôi, khô rồi. Cháu lấy về làm củi thôi. Cháu chỉ sai ở chỗ là cháu không được đi hỏi nhà chú. Cháu đã tự ý chặt cây. Nên là cháu giá 500.000. Nếu mà 2 cây này sau này thành gỗ á, còn không được 500.000 đấy. Cháu nói thật đấy. Cháu nói cái gì? Cái cây này nếu mà tôi để sau này tôi bán 2-3 năm nữa bán hàng mấy chục triệu đây. Mới có giá 500 cho tôi thì sao nghe được. Thì cháu bảo cháu chặt 2 cây khô thôi. Cháu giá 500 thì chả hợp lý. Tôi không nhất trí đâu. Thôi Đây à? anh say Làm này tôi Chú có đừng có chịu phản lắm đối ạ. như thế nhá. Tôi có người tôi nói nếu không được mai tôi gọi công an tỉnh lên giải quyết thôi. Không giải quyết được tôi anh thì cân nào cũng thế thôi, về không nghe. thực địa của anh như thế có như thế thôi. Cây của tôi để bao nhiêu năm đây tôi bán ra được bao nhiêu tiền mà để chúng mày chặt mà tôi không nghe tôi về thôi. Để mai tôi mới tính sau. Đấy anh lại bỏ ngang về cái này em tôi không biết giải quyết cho anh đâu nhá. Thế rồi mai tôi gọi công an tỉnh lên giải quyết cho. Về không? Đó nhá. Cháu ở đây nếu mà không trả cho 2 triệu cho chú ấy, chú không xong với chú rồi, chú không nghe đâu. Chú đừng có mà đe dọa cháu nhá. Cái này không đáng đâu. Thì qua em xem rồi thì cháu nó bảo giả anh 200 là cũng là 500 là cũng hợp lý rồi. Thôi, không nghe, hết thế đã về không? Về mai là em không biết giải quyết thì cho anh đâu nhá. Cái nhà này nguyên thế rồi chú ạ. Trước con gái vào đây cũng thế. Khó chịu. Vâng. Thế Xong đấy. bây giờ đến chú này vào cũng thế. Gia đình này khó tính lắm chú ạ. Cháu đã bảo cháu chặt 2 cây khô thôi, cháu giả cho 500. Nhưng mà cũng không đồng ý. Cháu đi chặt cây như người ta thì không hỏi thì cũng sai, nên là chú kia chú để cứ lợi dụng vơ hết, đổ tội cho cháu hết. Vâng, cháu biết là cháu chặt 2 cây khô này ấy, là cháu sai. Nên là cháu mới giả cho 500.000 ấy. Chứ thực ra thì không đến 500.000 đâu. Giải quyết tình cảm 500.000 là cũng hợp lý rồi, nhưng mà ông lại không nhận. Ông bây giờ cứ ở gần đây cứ bảo quy cho cháu là khu vực này là cháu trộm hết, phải không? Đấy, cứ bảo cháu chặt hết. Nhưng mà cháu có được chặt đâu. Nhưng mà sao cháu lại đi chặt đấy là cái gì? Thì cũng tại mẹ cháu ấy thấy cây khô rồi nên là đi chặt về làm cọc. Cháu cũng đã bảo mẹ cháu là cây của họ không nói cho họ biết ấy thì không được đi chặt. Nhưng mà mẹ cháu bảo cây khô cứ đi chặt. Biết nhà người ta khó tính rồi mình còn cố đi chặt. Bây giờ sự việc nó như thế, với lại bây giờ không có ông đây ở đây nữa là chú không biết giải quyết như thế nào cả. Chú cố gắng đi xác minh hộ cháu với. Chứ một mình cháu ở đây ấy, cháu sợ chú đấy lại vào gây gổ với cháu sợ lắm. Thì đấy bây giờ cũng bỏ về rồi, nhưng mà đáng lẽ là đi lúc nãy mình cũng xem qua thôi, vội quá không được ấy, bây giờ lại đi xem lại một lần nữa để mai còn như thế nào thì chú còn biết báo cáo lên cấp trên có hướng giải quyết hộ gia Vâng, đình. chú cố gắng giúp cháu với ạ. Thế bây giờ chú cháu mình lại lên xác minh lại một lần nữa xem, Vâng, hoặc là ghi vào biên bản nữa xem. vâng. Đấy, cái này mới chặt, cái kia thì cũng to đấy. Cây này trước họ khai thác thôi. Còn có cái hẳn cái máy cưa cắt này có phải con dao chặt đâu chú. Cháu chặt cây này ở đây phải không? Vâng, đấy, Đây nữa. cháu chặt đúng là con dao chặt đấy, chứ cái kia không phải đâu, máy cưa thôi. Đấy. Chú xem thì thấy khu vực ở trên này thì cũng cây đổ cũng nhiều đấy, nhưng mà chắc cũng gió đâu phải không? Vâng, gió đấy chú ạ. Nhưng mà khu này trống lại không thấy có cây ở đâu. Không biết là họ cây trước họ chặt xong là không trồng hay thế nào.
cháu cũng chả biết được, cháu chỉ chặt mất 2 cây này thôi. Cái món này trước cũng có cây nhưng mà gió đổ xong rồi họ không về lấy củi ấy, xong mục hết rồi chú ạ. Thế Còn mấy cây này thì vừa mới khô nên là cháu mới chặt có 2 cây. cơ bản là bây giờ 2 cây thì giá cho nhà kia 500.000 thì cũng hợp lý rồi, nhưng mà không nhận thì bây giờ anh ấy không ở đây nữa, không biết hướng nào giải quyết được cơ. Bây giờ cháu nghĩ như thế nào không, hay là không ấy thì lại đi xuống dưới đi, chú lập cái biên bản để cho biên bản làm việc của hôm nay của chú. Vâng. Chú đấy cứ nhất quyết bảo 2 triệu, cháu không đồng ý đâu. Nếu bảo 500 ấy thì cháu còn giảm được. Chú cứ làm cho cháu cái biên bản đi. Đấy chú ạ. Mà cháu chặt ấy, cái khu này cháu đã chặt hết rồi. Cái tội gì cháu phải ra tận khu kia chặt làm gì, chỗ đấy còn xa nữa. Đúng rồi, cái kia thì chú cũng xem rồi, cây khô thôi. Vâng. Và gia đình người ta có tính cứ đổ tội hết cho cháu. Đấy, bây giờ chú sẽ làm cái biên bản xác minh sự việc hôm nay nhé. Vâng. Chú cứ làm cho cháu cái biên bản đi. Chú đấy còn bảo nhất quyết không đồng ý nữa. Chắc phải gọi cấp trên hay là chỗ nào về nữa. Cháu họ tên đầy đủ là gì? Lương Thị Đón ạ. Năm nay bao nhiêu tuổi rồi? 28 rồi ạ. Thế 2 cây đó là cháu chặt hay là mẹ cháu chặt? Hai mẹ con cùng nhau chặt mỗi người 1 cây ạ. Thế mẹ cháu đi đâu rồi? Không ở đây à? Mấy hôm trước thì mẹ cháu đưa em cháu đi vào miền trong kia rồi ạ. Đi miền trong là đi vào tận đâu? Đi vào tận Nam ạ. Vâng. Thế bây giờ một mình cháu ở đây rồi. Vâng. Mẹ cháu bảo ra mà nhưng mà chắc là trong đấy có việc nên là vẫn chưa ra được. Thì một mình ở đây có sợ chú kia lại sang lại ấy không? Nói khó không? Đấy cháu mới sợ nên là cháu mới bảo chú làm cái biên bản cho cháu. Nói bao nhiêu lần rồi chú đấy cũng không đồng ý. Cháu cũng chẳng biết phải làm thế nào nữa. Mọi cái thì này chú nhìn thấy như thế cũng không đáng kể đâu, nhưng mà tình làng nghĩa xóm thì không biết như thế nào, nhưng mà gây khó dễ cho nhau thôi. Vâng. Đấy, bây giờ chú thông qua cái biên bản của sự việc hôm nay để cho cháu biết nhé. Vâng. Mọi việc thì biên bản, mọi cái thì ghi trong biên bản hết rồi, đọc thông qua hết rồi, với lại chú cũng được xác minh rõ ràng rồi. Còn 2 cây ở đây thì cháu không được mang đi đâu nữa nhé, không được chặt đốt hay là làm gì nữa. Vâng. Thì bây giờ đấy là còn làm để làm bằng chứng để giải quyết công việc sau này. Vâng. Thì cháu đồng ý với nội dung như thế, trên thì cháu ký vào đấy cho chú. Còn mình ở đây không có gì như thế nào thì gọi điện cho chú, nếu mà chú ấy về làm khó cháu thì gọi điện cho chú. Vâng. Chú ghi điện thoại, ghi số điện thoại của chú ở đây. Đây, cháu cầm số điện thoại chú này để có gì nếu mà thấy chú ấy bị sang gây khó dễ cho cháu thì cháu cứ gọi điện cho chú. Vâng. Thế cháu cảm ơn chú ạ. Bây giờ thì
đáng lẽ công việc cái này thì giải quyết tình cảm thôi, nhưng mà chú ấy không nghe, chú ấy bỏ về nữa thì bây giờ cũng không biết giải quyết kiểu gì nữa. Bây giờ chú chắc đi về thôi. Vâng, Có gì thì gọi điện cho chú nhé. vâng, cháu cảm ơn ạ. Đấy, chú về nhá. Có như thế nào thì gọi điện cho chú nhé. Vâng ạ, vâng ạ. Chú về ạ.